Thực sự là rất là khó đi rồi mọi người. Các bạn nói là nó rồi lại bớ được mọi người luôn. Rồi kìa. Giờ nếu ra được thế thì phải một hai phát nữa. Ui giời, số 3. Ui giời. Được. Này thì lấy đạp thì nó ra lên khuôn mọi người. Sẽ xem video đánh xem thế nào mọi người. Cũng không có cái gì khó lắm đâu, nhưng mà đường số 3 nhá, lấy đạp số 3. Kiểu đường nó hơi nghiêng cho nên là không dám lấy chặt.
sâu mọi người. Đường này thì mưa thì hơn trời nắng như thế này mọi người. Xe này rồi. Xe này. Đây mọi người xem nó bánh nó qua bao nhiêu vòng rồi mới hạ cầu rất là nhanh luôn.